Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau vào bếp thực hiện món bò lúc lắc hấp dẫn này nha. Món ngon quen thuộc từ thịt bò, chế biến rất nhanh và đơn giản. Tuy nhiên, trông dễ có khó, nhưng mà các bạn cứ yên tâm, chỉ cần chú ý một số điểm và làm cùng mình thì nhất định sẽ thành công. Bò lúc lắc có gia vị vừa phải, giữ được độ mềm, vị ngọt vốn có của thịt. Bên trong chín tái và không bị ra nước. Rau củ vẫn còn độ giòn và màu sắc hấp dẫn, như vậy mới đúng chuẩn ha. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Nếu thích video, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên thì mình sơ chế các gia vị thơm nha. Mình cho tỏi vào cối này để xay nhuyễn nha các bạn. Các bạn có thể băm cũng được. Ớt chuông thì mình cắt ra, bỏ hạt, rồi mình cắt thành những miếng vuông, cạnh khoảng 2 cm. Mình dùng 3 màu ớt cho đẹp nha các bạn. Mỗi màu thì mình dùng khoảng 100 g thôi, nửa trái là đủ nha. Hành tây thì mình dùng nửa củ nhỏ, cũng khoảng chừng 100 g. Cắt ra miếng vuông, kích thước giống như ớt chuông luôn ha các bạn. Hành lá thì mình dùng từ 2 đến 3 tép. Các bạn cắt khúc khoảng 4 cm nha. Nếu có ngò rí hoặc là cần tàu thì các bạn dùng thêm một ít cho thơm ha. Và mình dùng ở đây là 30 g bơ lạc, tức là bơ không muối nha các bạn. Thịt bò để làm bò lúc lắc thì mình dùng phần thịt thăn, như vậy món ăn mới ngon nha. Cắt thịt thành khối vuông, cạnh khoảng 2 cm. Làm món này thì mình phải cắt như vậy để bò chín xém cạnh bên ngoài, mà bên trong chín tái, giúp miếng thịt mềm và ngọt khi ăn. Mình cắt cỡ như vậy nè các bạn. Phần thịt cắt từ thăn vai còn gọi là thăn ngoại, còn thăn chuột gọi là thăn nội đó các bạn. Đây là phần thịt có ít mỡ và cơ nên thớ thịt rất là mềm. Bò lúc lắc sử dụng phần thịt thăn để làm vì khi ăn rất mềm và ngọt đó các bạn. Cắt xong thì mình cho qua thố để ướp luôn nè. Với 500 g thịt bò thì mình sẽ ướp vào đây 1 muỗng cà phê tỏi băm, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê hắc xì dầu, 1 muỗng canh tương ớt, 1/3 muỗng cà phê ngũ vị hương. Bạn nào ăn được bột ngọt thì mình cho thêm một chút vào nha. Khoảng 1/3 muỗng cà phê nha. Tương ớt với hắc xì dầu là hai loại gia vị không bắt buộc nha, chỉ nhằm tạo màu đẹp cho món ăn. Các bạn có thể không cho vào cũng được ha. Trước khi cho dầu ăn vào thì mình dùng tay trộn đều cho gia vị thấm. Sau đó thì mình cho vào 1 muỗng canh dầu ăn, giúp bò không bị khô và mềm hơn đó các bạn. Trộn đều lên một lần nữa và mình để ít nhất là 30 phút cho bò đủ thấm nha. Bước cuối là làm bò lúc lắc nữa là xong nè. Mình xào phần rau trước nha các bạn. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu và mình cho vào 1 muỗng cà phê tỏi băm. Phi lên cho hơi vàng thơm. Kế đến thì mình cho ớt chuông vào xào với lửa trên trung bình nha, để rau củ chín nhanh mà không bị ra nước đó các bạn. Mình xào nhanh khoảng 30 giây. Kế đến thì mình cho hành tây và đầu hành lá vào. Nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm. Trộn đều lên cho gia vị tan. Xong rồi mình tắt bếp và mình tạm cho ra đĩa ha. Tiếp theo thì cho vào chảo 1 muỗng canh rưỡi dầu. Và mình cho nửa muỗng canh tỏi băm vào. Phi thơm lên. Sau đó cho thịt bò vào. Mình tăng lửa lớn và xào nhanh tay nha các bạn, để bò chín nhanh và bò sẽ không ra nước nha các bạn. Thường những nhà hàng hay quán ăn thì đầu bếp sử dụng lò khè với nhiệt cao và động tác lắc chảo. Còn ở đây thì mình dùng bếp ga và chảo gang để giữ nhiệt nha.
Chảo này rất nặng nên mình xào bằng phới, nhanh tay cũng rất là ngon đó các bạn. Khi bò săn và chín tái thì mình tiếp tục cho một muỗng canh rượu vào. Mình dùng rượu rum hoặc là rượu vang cũng được ha. Có rượu thì món ăn sẽ thơm hơn rất là nhiều. Sau đó thì mình cho ớt chuông nè, hành tây đã xào lúc nãy vào, trộn đều lên. Và mình cho bơ vào sau cùng để giữ được độ thơm. Cho lá hành vào, trộn đều lên một lần nữa và tắt bếp ha. Rắc tiêu nữa cho dậy mùi thơm nè. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bò lúc lắc rồi các bạn. Rất nhanh và hấp dẫn phải không nè? Lưu ý là xào nhiều thì các bạn nên chia ra từng phần nhỏ, sẽ dễ làm hơn. Nếu xào một lần quá nhiều không đủ nhiệt, bò sẽ ra nước làm thịt giảm đi độ ngọt vốn có, nên các bạn lưu ý nha. Bây giờ thì mình cho ra đĩa và cùng thưởng thức nha các bạn. Topping cho món này thường là khoai tây chiên, một ít rau xà lách, cà chua, kèm theo một ít nước tương để chấm hoặc là muối tiêu chanh cũng được, tùy theo sở thích các bạn ha. Bò rất mềm, thơm, thịt thấm gia vị vừa phải rất là ngon các bạn. Bên trong thịt chín tái, giữ được độ ngọt và độ mềm vốn có của thịt. Ớt chuông, hành tây vừa chín tới, vẫn giữ được độ giòn ngọt cũng như màu sắc tươi sáng. Ngoài dùng với khoai tây thì các bạn có thể dùng bò lúc lắc với cơm nè, với bánh mì cũng rất là hợp đó. Chúc các bạn làm món bò lúc lắc thành công, thật ngon cho gia đình mình thưởng thức nha. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem, đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để nhận được những thông báo sớm nhất khi mình có video nấu ăn mới. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau nha.